Ta nói nè, Vương Phi ở phủ chúng ta sắp thất thế rồi. Ta cũng nghĩ vậy. Tuy Trác Phi hiện bị Vương gia quản thúc, nhưng ngài ấy vẫn cứ 2-3 bữa lại chạy đến phòng Trác Phi. Nghe đồn Vương gia còn tự tay đút cơm cho Trác Phi nữa. Vương Phi khi nào mới được hưởng đãi ngộ như thế? Đúng. Hơn nữa, ta thấy Vương gia chẳng mấy khi ở trong phòng Vương Phi. Nghe nói ngay cả đêm động phòng hoa trúc cũng là ở trong phòng của Trác Phi. Trác Phi thật là có bản lĩnh, mê hoặc Vương gia ta đến thần hồn điên đảo. Theo ta thấy là do Vương Phi quá độc ác, đi đâu cũng khiến người ta chán ghét, hỗn xược. Hai người đang nói gì đó? Bái kiến Vương Phi. Chúng ta không nói gì cả. Hai con tiện tỳ các ngươi dám cả gan bàn tán sau lưng ta. Tiết Mama, mang chúng xuống, đánh ngỏng. Dạ. Vương Phi tha mạng. Vương Phi tha mạng. Vương Phi tha mạng. Trịnh Ngưng ca, ngươi thật sự cho rằng ta không bằng ngươi sao? Tỷ tỷ, muội muội đến thăm tỷ. Trịnh Thải Vân, ngươi lại muốn giở trò gì? Tỷ tỷ, tỷ không tò mò cha mẹ tỷ, còn đệ đệ của tỷ, hài cốt của họ bây giờ ở đâu sao? Nếu ngươi dám bất kính với hài cốt của cha mẹ ta, ta nhất định sẽ không tha cho ngươi. Ta tại sao không dám? Nói cho ngươi cũng chẳng sao, ta đã sớm đem hài cốt của họ thiêu thành tro, rồi ném xuống cống rồi. Trịnh gia đúng là nuôi ong tay áo. Trịnh Thải Vân, ngươi đúng là mất hết nhân tính. Ta chính là mất hết nhân tính đấy. Năm xưa cha ngươi hãm hại cha ta, phải ngồi tù. Có từng nghĩ sẽ có ngày hôm nay không? Tỷ tỷ, đây là chén canh bổ muội muội đặc biệt hầm cho tỷ đó. Bên trong có cả tro cốt của người thân tỷ đó. Tỷ từ từ thưởng thức nhé. Trịnh Thải Vân, ta phải lấy mạng ngươi. Mama, đút canh cho ta. Dừng tay. Ngươi dám đánh ta vì cô ta? Bản vương đã từng nói rồi, trong vương phủ của ta, bất kỳ kẻ nào cũng không được khi dễ Trịnh Ngưng ca. Ngươi xem lời của bản vương như gió thoảng bên tai sao? Vương gia, ngươi thật quá nhẫn tâm với Vân Nhi. Mama, chúng ta đi. Cút. Bây giờ ta không muốn nhìn thấy ngươi. Ngươi cút đi cho ta. Đi. Đi. Vương gia, thích khách ám sát ngài ở Lộ Châu năm xưa, chúng ta đã bắt được một tên. Hắn hẳn phải biết nữ tử năm xưa cứu ngài là ai. Rốt cuộc là ai sai khiến ngươi đến ám sát bản vương? Ta chỉ phụ trách lấy mạng người, nhưng không biết ai muốn lấy mạng vương gia. Nếu đã không nói, đánh cho đến khi hắn nói. Vương gia tha mạng. Hôm đó lúc ngươi ám sát bổn vương, có nhìn thấy một nữ tử cứu bổn vương? Chưa từng nhìn thấy. Nhưng lúc ta ám sát vương gia, chính là dùng kịch độc Tây Vực. Độc này vô phương cứu chữa, thông thường là không có khả năng sống sót. Là huyết phượng hoàng. Là huyết phượng hoàng. Khó trách cô ta nói hối hận khi đã cứu bổn vương. Trịnh Ngưng ca, ngươi mới là ân nhân cứu mạng bổn vương. Tống tướng quân, sao ngươi lại đến đây? Ngưng ca, thân phận của ngươi hiện tại đã bại lộ, không thể ở lại vương phủ nữa. Ta đưa ngươi ra ngoài. Không được, ta hiện tại không thể rời đi. Ta đã nói với ngươi rồi, Tiêu Lăng Phong là một người cực kỳ nguy hiểm. Ta không thể để ngươi lâm vào hiểm cảnh nữa.
Tống tướng quân, to gan xông vào vương phủ, còn có ý đồ mang Trác Phi của ta đi. Ngươi có biết tội không? Năm đó ngươi đổ sát cả Trịnh gia, bây giờ lại muốn giam cầm Ngưng ca. Hôm nay ta nhất định phải đưa Ngưng ca đi. Bên ngoài đã bị ám vệ của ta bao vây trùng trùng, chỉ cần ta ra lệnh một tiếng, ngươi đừng hòng sống mà ra ngoài. Vương gia, vậy Tống mỗ đắc tội rồi. Chán sống. Đừng. Ngươi sao rồi? Mau đi truyền Vu Trúc. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Dạ. Dừng tay. Ngưng ca. Trịnh Ngưng ca, chỉ cần ngươi không đi, bổn vương có thể thả hắn ta rời đi. Tống tướng quân, ngươi đi trước đi. Thần vương phủ có trọng binh canh giữ, ngươi yên tâm, hắn ta hiện tại sẽ không làm gì ta đâu. Nếu ngươi còn dám ức hiếp Ngưng ca, ta nhất định không tha cho ngươi. Vương gia, thương thế của Trác Phi không đáng ngại. Chúc mừng vương gia, Trác Phi có hỉ rồi. Việc này tạm thời không được nói cho Trác Phi biết. Hoàng hậu nương nương, ta đã nghĩ đủ mọi cách, nhưng vương gia vẫn không động lòng với ta, ngược lại càng ngày càng quan tâm đến Trịnh Ngưng ca kia. Vương gia dường như đã biết ta không phải là ân nhân cứu mạng của hắn. Đồ vô dụng. Bản cung vì để ngươi gả vào vương phủ tốn bao nhiêu tâm tư, ngươi vậy mà ngay cả việc nhỏ này cũng không làm được. Nương nương bớt giận, ta đã tận lực rồi. Chỉ trách Trịnh Ngưng ca kia quá xảo quyệt. Ta đã hạ độc cô ta 3 lần, vậy mà cô ta đều thoát được. Trịnh Ngưng ca chính là ái thiếp của Tiêu Lăng Phong. Người này rốt cuộc có bản lĩnh gì? Sao lại mạng lớn như vậy? Chẳng phải là vì huyết phượng hoàng của cô ta sao? Muội muội của Tiêu Lăng Phong cần dựa vào huyết phượng hoàng của cô ta để kéo dài mạng sống. Hắn ta vì cứu muội muội, đương nhiên là phải thiên vị Trịnh Ngưng ca rồi. Ta dù có bản lĩnh đến đâu, cũng không phải đối thủ của cô ta. Vô dụng chính là vô dụng. Uyển Khiết, cần gì phải kiếm cớ nhiều như vậy? Uyển Khiết, xem ra vẫn phải nhờ ngươi ra tay. Bẩm hoàng hậu, hoàng thượng đã quyết định gả ta cho thần vương. Đợi ta có được sự sủng ái của thần vương, vị trí vương phi sẽ là của ta. Cái gì? Ngươi cũng muốn gả cho Tiêu Lăng Phong? Ngươi là thứ gì? Ngươi cũng xứng sao? Dạy dỗ tốt lắm. Uyển Khiết, Tiêu Lăng Phong giao cho ngươi đối phó. Ta nói cho ngươi biết, nếu ngươi dám phá hỏng chuyện tốt của bổn cung, cẩn thận bổn cung khiến ngươi mất không có chỗ chôn. Hoàng hậu nương nương tha mạng. Ngươi chẳng phải là người quan tâm Tiêu Lăng Phong nhất sao? Bây giờ hắn đối với ngươi còn một chút tình ý, nhưng nếu hắn biết ngươi cứu hắn không phải là ngươi. Hoàng hậu nương nương, ta sai rồi, xin người đừng nói sự thật cho vương gia biết. Ta không dám nữa. Mạng của ngươi bổn cung tạm thời giữ lại, nhưng nếu ngươi còn dám lộng hành, đừng trách bổn cung không khách khí với ngươi. Lui xuống. Trịnh Thải Vân, con ngốc này, nếu không phải thấy cô ta còn có giá trị lợi dụng gánh tội thay chúng ta, ta thật muốn tự tay trừ khử cô ta. Đừng vội, xử lý cô ta sau này còn nhiều thời gian. Nương nương đừng vì loại tiểu nhân vật này mà tức giận hại thân. Bổn cung sẽ nhanh chóng sắp xếp cho ngươi gặp thần vương. Nhớ kỹ, nhất định phải tìm cơ hội có được sự tín nhiệm của thần vương. Không cần hoàng hậu nhọc lòng, ta tự có chủ ý. Quả nhiên thông minh. Đa tạ nương nương khen ngợi. Tiêu Lăng Phong, thanh kiếm này
Nếu dùng tốt, có thể giúp đại nghiệp của bổn cung. Nếu dùng không tốt, sẽ là vật cản đường của bổn cung. Giờ bọn chúng đã bắt đầu điều tra chuyện của Trịnh gia, vậy bổn cung sẽ thuận nước đẩy thuyền, tặng cho bọn chúng một món quà lớn. Bẩm vương gia, có khách quý đến. Lăng Phong ca ca, đã lâu không gặp. Khiết Nhi, sao ngươi lại đến vương phủ? Nói ra thì dài lắm. Cha ta ở triều đình can gián, khiến hoàng thượng nổi giận, bị phạt đi biên cương. Hoàng thượng thánh ân, cho phép gia quyến ở lại kinh thành. Lăng Phong ca ca, giờ Khiết Nhi đã không còn ai để nương tựa. Ngươi và ta từ nhỏ lớn lên cùng nhau, ta đương nhiên sẽ là chỗ dựa cho ngươi. Sau này vương phủ này, muội cứ coi như nhà mình là được. Lăng Phong ca ca, ngươi thật tốt. Biết ngay cô ta không có ý tốt. Chỉ một mình Trịnh Ngưng ca thôi đã đủ cho ta chịu rồi, nay lại còn thêm một con hồ ly tinh nữa. Vương phi, chuyện này người không cần phải nóng giận. Tục ngữ có câu, ngữ ông đắc lợi, lưỡng bại câu thương. Cứ để Uyển Khiết kia đi đối phó với Trịnh Ngưng ca, chúng ta cứ việc ngồi đợi. Ngữ ông đắc lợi thôi. Ai? Ta. Sao cô lại đến đây? Cô điên rồi sao? Dám làm không dám nhận. Hạ thuốc sổ vào chén trà của ta. Ta nói cho cô biết, những trò nhỏ này của cô ta chơi chán rồi. Chuyện này không liên quan đến vương phi, đều là lão nô tự ý làm bậy. Chỉ là muốn cùng Uyển cô nương đùa một chút thôi. Vậy sao? Trịnh Thải Vân, cô đúng là nhát gan. Ngay cả loại chuyện này cũng muốn nha hoàn gánh tội thay cô. Vương phi mà làm đến mức này, thật khiến người ta phải nhìn bằng con mắt khác. Lần này chỉ là một lời cảnh cáo, lần sau còn dám giở trò gì nữa, sẽ không đơn giản như vậy đâu. Có chuyện gì mà hốt hoảng vậy? Chủ tử, không hay rồi. Người hôm nay buồn nôn, không phải do bệnh dạ dày tái phát, mà là... Chủ tử, người có thai rồi. Cái gì? Nô tỳ đi lấy thuốc cho chủ tử. Nghe tên tiểu đồng sắc thuốc nói, còn nói là vương gia không cho nói với chủ tử. Ta lại mang thai con của kẻ thù. Đứa bé này không thể giữ lại. Bái kiến Trác phi, cô chính là Uyển cô nương, thanh mai trúc mã, cùng lớn lên với vương gia. Vương phủ này quả nhiên không có bí mật. Không biết Uyển cô nương đêm khuya đến thăm, có chuyện gì sao? Trác phi nương nương không biết. Cha ta và cha người từng cộng sự, ta còn từng gặp Lạnh Tôn vài lần. Lạnh Tôn còn nói, người và ta tuổi tác tương đương, ngày sau nếu gặp mặt, nhất định có thể làm khuê mật. Chỉ tiếc là... Nương nương, người có từng nghĩ tới bá phụ là bị người ta hãm hại, hung thủ là người khác? Ta có thể giúp nương nương tra ra. Đa tạ ý tốt của Uyển cô nương, nhưng việc này dù sao cũng nguy hiểm, thì không dám làm phiền muội muội. Tỷ chảy máu rồi. Tỷ hình như có tâm sự. Vương gia đối với tỷ tốt như vậy, sao tỷ vẫn không vui? Tiêu Lăng Phong đối tốt với ta, chẳng qua là có dụng ý khác. Là bởi vì Phượng Hoàng huyết. Sao cô biết? Vương phủ này còn có bí mật gì nữa chứ? Cũng đúng,
Bây giờ chuyện này cả vương phủ ai ai cũng biết. Tỷ tỷ, hắn hoàn toàn có thể nuôi tỷ trong phủ, chỉ lấy máu mà không quan tâm đến tỷ. Nhưng bây giờ hắn lại muốn lấy lòng tỷ. Ta thấy hắn thích tỷ. Lấy huyết Phượng Hoàng chỉ là kế bất đắc dĩ. Kỳ thực mỗi lần lấy huyết của tỷ, hắn cũng rất đau lòng. Tỷ tỷ, ta đã nói sẽ giúp tỷ tra ra hung thủ. Hiện tại ta có một dự định. Dự định gì? Sao ngươi lại đến đây? Nghe nói vương gia dạo này ăn uống không ngon miệng, ta liền làm vài món. Sao ngươi lại đột nhiên quan tâm đến bổn vương? Vương gia, ta có việc muốn cầu xin ngươi. Ngươi nói đi. Chỉ cần bổn vương làm được, bổn vương nhất định giúp ngươi. Giúp ta bắt một người. Hai vị tỷ tỷ đang trò chuyện gì vui vẻ thế? Không ngại thì kể cho ta nghe với. Không có chuyện gì đâu. Ta chợt nhớ ra, hình như vương gia gọi chúng ta đến phòng ngài ấy để bàn việc. Ngưng ca tỷ tỷ, chúng ta mau đi thôi. Ngươi vừa thấy thái độ của hai người họ với ta chứ? Bọn họ thật sự đã liên kết với nhau, muốn liên thủ đối phó với ta. Vương phi đừng vội. Người ngươi phái đi đã tìm được tin tức gì về hồ ly tinh đó chưa? Hiện tại vẫn chưa. Vương gia đã mấy ngày không đến tìm ta rồi. Mỗi lần ta đến tìm hắn, hắn đều lấy cớ bận việc. Đứng lại. Thấy bổn vương phi sao không hành lễ? Ngươi thật tưởng chủ tử của mình ghê gớm lắm thì có thể coi thường bổn vương phi sao? Vương phi, nô tỳ lúc nãy thật không dám làm phiền người nên mới đi đường vòng, còn dám cãi lại. Tiết mama, đánh cho ta. Tiểu Nhu biết sai rồi. Các ngươi không phải đi tìm vương gia bàn chuyện sao? Sao lại quay về rồi? Nghe thấy tiếng khóc nên quay lại. Đường đường là một vương phi, sao cứ thích kỳ mạnh hiếp yếu vậy? Ta là chủ mẫu của vương phủ này, dạy dỗ một hạ nhân cũng không được sao? Chuyện này là sao? Lăng Phong ca ca, người nhất định phải làm chủ cho Ngưng ca tỷ tỷ. Ta biết ta là người ngoài đến, thân phận thấp kém, nhưng vương phi cũng không thể ức hiếp người ta như vậy. Rốt cuộc là chuyện gì? Vương phi thấy ta banh vực Tiểu Nhu liền ra tay đẩy ta ngã. Ta không có đẩy cô ta, là cô ta tự ngã. Trịnh Ngưng ca, người dám vu oan giá họa ta. Tiểu Nhu mặt ngươi. Vương gia, đều là lỗi của Tiểu Nhu. Tiểu Nhu không thấy vương phi nên không hành lễ với vương phi. Vương phi đánh mắng Tiểu Nhu là đúng rồi, nhưng chủ tử của ta thân thể yếu ớt. Vương phi, người muốn đánh mắng Tiểu Nhu thế nào cũng được, xin người hãy tha cho Trác phi. Các ngươi ngậm máu phun người. Bổn vương cứ tưởng ngươi là một nữ tử dịu dàng hiền thục, không ngờ lại cay nghiệt độc ác như vậy. Bổn vương trước đây thật sự đã nhìn lầm rồi. Vương gia, vương phi thực sự bị oan uổng. Người không nói, bản vương đều quên ngươi rồi. Người đâu? Kéo ra ngoài, đánh 20 trượng. Dạ, vương gia, Tiết mama tuổi đã cao, bà ấy không chịu nổi đâu. Người muốn đánh thì đánh ta đi. Người tưởng ngươi trốn thoát được sao? Ngươi hãy quỳ ở đây. Không quỳ đủ một ngày một đêm, không cho phép đứng dậy. Vương gia, vương phi chân yếu, cô ấy không chịu được lạnh đâu. Từ hôm nay trở đi, bản vương sẽ tước bỏ quyền quản lý vương phủ của ngươi. Vương gia, người đối với Vân Nhi thật nhẫn tâm.
Là Mộng Giao. Chúc mừng tỷ tỷ. Tỷ tỷ có thai rồi. Ta biết chút y thuật. Tỷ tỷ yên tâm, ta sẽ giữ bí mật cho tỷ tỷ. Nhìn mạch tượng của Mộng Giao này, cơ thể đã tốt hơn nhiều rồi. Chắc là do tỷ tỷ mang thai. Công hiệu của Phượng Hoàng huyết mới tăng lên. Không bao lâu nữa, Mộng Giao sẽ tỉnh lại. Chủ tử, không hay rồi. Trịnh Ngưng ca có thai rồi. Tiểu Mộng Giao kia cũng sắp tỉnh rồi. Ngươi và ta không thù không oán. Muốn trách thì chỉ có thể trách ngươi, không nên xuất hiện vào lúc này. Tuyệt đối không thể để cô ta tỉnh lại. Tiết Mama, người giúp ta với. Nếu Tiêu Mộng Giao tỉnh lại mà chỉ ra ta sẽ tiêu đời. Chuyện này theo lão nô thấy, chúng ta vẫn nên sớm. Vương phủ khắp nơi đều là tai mắt của vương gia. Nếu bị phát hiện sẽ mất rất thảm. Nếu cô ta tỉnh lại, chúng ta sẽ mất càng thảm hơn. Chuyện này đã làm thì làm cho chót. Chúng ta hãy... Chuyến đi này có thể mất khoảng 7 ngày. Uyển Khiết, người hãy chăm sóc phủ đệ cho tốt. Dạ vương gia, ta nhất định sẽ chăm sóc phủ đệ thật tốt. Vương gia, người tự lo liệu đi. Chủ tử, bây giờ vương gia không có ở đây. Bất kể bây giờ người có phải là đương gia chủ mẫu hay không, người vẫn là người có địa vị cao nhất trong phủ này. Lời nói vẫn có trọng lượng. Có rất nhiều chuyện người đều có thể làm. Ta nên làm gì? Lại đây. Bạc của ai đánh rơi vậy? Trên đời này làm gì có chuyện nhặt được bạc không công. Mau đi viết thư cho vương gia, nói rằng vương phủ xảy ra chuyện rồi. Vâng. Trịnh Ngưng ca, đừng tưởng Uyển Khiết giúp ngươi là ta không thể đối phó với ngươi. Đấu với ta chán sống. Rốt cuộc chuyện này là sao? Rốt cuộc là ai hạ độc Mộng Giao? Cái gì? Mộng Giao lại trúng độc trong phủ? Biết Mộng Giao ở trong phủ cũng chỉ có vài người đó thôi. Sao ngươi cũng quỳ xuống vậy? Ngưng ca đã từng đưa ta đi một lần. Ta cũng là người trong cuộc. Ta thấy hai người các ngươi đều rất khả nghi. Vốn dĩ trong phủ bình an vô sự, làm sao ngươi vừa tới phủ
liền xảy ra đại loạn như thế. E rằng không phải cái gọi là trùng hợp đâu. Còn có người tỷ tỷ. Từ trước đến nay, ngươi luôn xem Vương gia là kẻ thù. Vương gia luôn dùng huyết phượng hoàng của ngươi để kéo dài sự sống cho Mộng Giao. E rằng ngươi đã sớm oán hận trong lòng, mới hạ độc Mộng Giao. Câm miệng. Không có chứng cứ, đừng nói bậy. Chứng cứ ta có. Vu Trúc, vào đi. Có. Nghiệm thử bình huyết phượng hoàng này, xem có độc hay không. Có độc. Chứng cứ xác thực, còn không mau bắt họ lại. Ngươi làm sao biết hung thủ hạ độc trong huyết phượng hoàng? Mộng Giao vẫn luôn dựa vào huyết phượng hoàng để sống. Hung thủ tự nhiên phải dùng huyết phượng hoàng để hạ độc. Không, bởi vì hung thủ chính là ngươi. Là ngươi. Sợ Mộng Giao tỉnh lại sẽ chỉ ra ngươi, cho nên ngươi mới muốn hạ độc Mộng Giao. Vương gia, chàng nói gì vậy? Ta nghe không hiểu. Hại mẫu phi ta và Mộng Giao chính là ngươi, không phải ta. Vương gia, bản vương căn bản chưa từng rời đi. Tất cả đều là một cái bẫy. Những lời ngươi và Tiết Mama nói, bản vương nghe rõ một một. Độc do Tiết Mama hạ, bản vương cũng thấy rõ ràng. Không phải vương gia, chàng nghe ta giải thích. Ta chỉ là si mê chàng thôi. Nếu không phải vì quá yêu chàng, ta làm sao lại sai lầm hết lần này đến lần khác. Tiết Mama đã khai hết rồi. Bà ta một mực khẳng định là tự bà ta muốn hạ độc Mộng Giao, không liên quan đến ngươi. Nếu đã như vậy, vậy thì đem bà ta lăng trì xử tử đi. Đừng mà, Lăng Phong ca ca, ta cầu xin chàng. Tiết Mama là nhũ mẫu của ta. Bà ấy nuôi nấng ta từ nhỏ. Đều là ta sai khiến bà ấy, không liên quan đến bà ấy. Thật đúng là tình cảm chủ tớ sâu đậm. Người rốt cuộc cũng thừa nhận rồi. Kéo xuống. Dạ. Vương phi, người thế nào rồi? Ta đã không còn là Vương phi nữa rồi. Chức thần Vương phi này không làm cũng được. Tiết Mama, người bị thương nặng như vậy rồi, không cần chăm sóc ta. Tiểu thư nói gì vậy? Bất kể lúc nào, người vẫn là đại tiểu thư của ta. Năm đó cha ta bị bắt giam, ta được Trịnh gia nhận nuôi. Sau đó ta lại gả vào Thần Vương phủ. Bao nhiêu năm qua, vẫn luôn là ngươi ở bên cạnh ta. Nhớ năm đó, nếu không phải lão gia phu nhân thu nhận ta, e rằng lão nô đã sớm đói ngỏm rồi. Ta có thể ở bên cạnh tiểu thư, cũng là phúc phận của lão nô. Vương gia, vương gia, ta cầu xin ngài, ngài có thể đem ta lăng trì cũng được. Ta nhận hết mọi tội lỗi. Tuổi Tiết Mama đã lớn rồi, xin ngài hãy tha cho bà ấy. Trịnh Thải Vân, ngươi chỉ là một kẻ tù tội, có tư cách gì mà đặt điều kiện với bản vương? Tiểu thư, cô đừng cầu xin hắn nữa. Cô không nhận ra sao? Hắn đối với cô không hề có chút tình cảm nào, cô còn si tình với hắn như vậy sao? Lão nô thật sự thấy không đáng cho cô. Tiểu thư, lão nô đi trước một bước. Vương gia, ta cầu xin ngài. Vương gia, ngài muốn lăng trì ta cũng được. Ta chỉ còn Tiết Mama là người thân duy nhất. Tất cả tội lỗi đều do ta gây ra. Ngài muốn xử trí ta thế nào cũng được. Lúc trước ngươi hạ độc mẫu phi và muội muội của ta, thì nên nghĩ đến sẽ có ngày hôm nay. Động thủ.
Tiêu Lăng Phong, không ngờ ngươi lại tuyệt tình như vậy. Kéo xuống. Ngươi buông ra. Tiêu Lăng Phong, ngươi và ta kỳ thực là cùng một loại người. Định mệnh là yêu mà không được. Ngươi quên rồi sao? Cha mẹ của Trịnh Ngưng ca đều do ngươi lấy mạng. Đem đi. Dạ. Ngưng ca, ta đã báo thù cho ngươi rồi. Ngươi đã làm gì Trịnh Thải Vân? Ngươi muốn đi tìm cô ta. Ngươi đến để cười nhạo ta sao? Trịnh Thải Vân, trước kia ngươi hạ độc khiến ta bị hủy dung, lại lừa ta gả cho đại hoàng tử, vu oan giá họa cho Trịnh gia, khiến cả nhà họ Trịnh bị lấy mạng. Thậm chí ta gả vào vương phủ rồi, ngươi vẫn không chịu buông tha. Khắp nơi đều tính kế hãm hại ta. Những chuyện ác ngươi làm với ta, đếm cũng đếm không xuể. Nằm mơ. Ta hỏi ngươi, kẻ đứng sau xúi giục ngươi hạ độc mẫu phi của Tiêu Lăng Phong rốt cuộc là ai? Không ai xúi giục cả, là ta tự làm. Chỉ bằng bản lĩnh của ngươi có thể vào được hoàng cung sao? Ngươi không nói ta cũng biết. Có thể để ngươi thuận lợi vào cung, lại giúp ngươi ngồi lên ngôi vị vương phi. Thiên hạ chỉ có hai người. Ngươi cũng không quá ngu ngốc, nhưng ngươi cũng không thắng được đâu. Ngươi nghĩ Tiêu Lăng Phong ở bên ngươi là vì yêu ngươi sao? Hắn ta bất quá chỉ muốn lợi dụng đứa bé trong bụng ngươi để đổi lấy mạng sống cho muội muội hắn mà thôi. Ý ngươi là gì? Ngươi tưởng hắn yêu ngươi sao? Hắn ta vẫn luôn lợi dụng ngươi. Ta nên nghĩ đến điều này sớm hơn, Trịnh Ngưng ca. Ta nói cho ngươi biết, Uyển Khiết là người của hoàng hậu nương nương. Hoàng hậu? Ngươi nói kẻ đứng sau là hoàng hậu? Trịnh Thải Vân. Trịnh Thải Vân. Trịnh Thải Vân mất rồi. Ngươi lấy mạng cô ta. Cô ta bị lấy mạng bằng kim tẩm độc. Khi ta đuổi theo ra ngoài thì kẻ đó đã chạy thoát rồi. Có người bịt đầu mối. Vậy xem ra sau lưng cô ta còn có kẻ chủ mưu. Đối phương có thể tự do ra vào vương phủ của ngươi. Sự canh phòng vương phủ của ngươi thật sự rất nghiêm ngặt. Chẳng lẽ trong vương phủ của ta có nội gián? Bản vương sẽ điều tra rõ chuyện này. Thi hài của Trịnh Thải Vân, ngươi định xử lý thế nào? Cô ta lúc trước đối xử với thi hài người nhà của ta thế nào? Bây giờ ta sẽ xử lý thi hài của cô ta như thế. 3 ngày nữa, xin vương gia nể tình xưa, cho một chiếc xe ngựa đưa ta rời khỏi thành. Rời khỏi thành? Ngươi muốn đi đâu? Ta muốn đi đâu? Vương gia không cần phải biết. Ngươi là nữ nhân của bản vương. Bản vương tuyệt đối sẽ không để ngươi đi. Vương gia lúc trước bị người ta lừa gạt, mới lầm sát cả nhà ta, giờ đã giúp ta báo thù. Ta vốn định xem như huề nhau. Vậy xin vương gia đừng quá mức dây dưa nữa. Dù ngươi đối xử với ta thế nào, ta cũng sẽ không để ngươi đi. Giữa ngươi và ta vĩnh viễn sẽ không huề nhau được. Vương gia nếu còn cố chấp thì đừng trách ta vô tình. Vương gia xin hãy quay về. Ngưng ca. Ngưng ca. Ngưng ca, mở cửa. Mở cửa, Ngưng ca. Bài vị Trịnh Thành. Ngươi ở đây chờ.
Tiêu Lăng Phong, ngươi đang làm gì vậy? Bản vương trước đây bị gian nhân che mắt, mới gây ra đại họa. Ta biết làm vậy cũng không thể chuộc lại lỗi lầm của ta. Nếu ngươi hận ta thì cứ tiếp tục hận ta. Thù diệt môn, sao có thể nói chuộc lỗi là chuộc lỗi được? Cha mẹ đệ đệ, nguyện linh hồn các người trên trời phù hộ cho ta sớm báo thù cho các người. Nếu ngươi muốn báo thù, bản vương sẽ thành toàn cho ngươi. Bản vương biết mà, ngươi không nỡ lấy mạng ta. Ngươi có tình cảm với ta, ta không có. Ta chỉ là cảm thấy ngươi mất như vậy thì quá dễ dàng cho ngươi rồi. Trịnh Ngưng ca, rốt cuộc ngươi muốn bản vương làm gì mới chịu tha thứ cho ta? Lăng Phong ca ca, uống rượu lạnh hại thân thể. Khiết Nhi đã hâm nóng một bình mới cho ngươi. Vương gia có phải đang phiền lòng vì Ngưng ca tỷ tỷ? Muội đã biết rồi. Khiết Nhi không cố ý dò hỏi chuyện riêng tư của vương gia. Thôi, muội biết cũng chẳng sao. Ngưng ca đến giờ vẫn xem ta là kẻ thù, dù nói gì cũng không chịu tha thứ cho ta. Muội có một kế, có thể khiến Ngưng ca tỷ tỷ tha thứ cho vương gia. Nói ta nghe. Muội nghe nói, hôm sau chính là sinh thần của Ngưng ca tỷ tỷ. Trước kia khi tỷ ấy ở nhà, thích nhất là mì xương xuân nấu với canh gà, thích nhất là hoa nguyệt quý. Vương gia, không bằng chuẩn bị những thứ này làm quà sinh thần cho tỷ ấy, để thể hiện sự tận tâm của ngươi. Muội nói có lý. Phụ nữ đều cần được dỗ dành. Ta không nên vừa bị từ chối liền bỏ cuộc. Ta sẽ đi chuẩn bị ngay. Chủ tử, ngươi nói vương gia sẽ thả chúng ta đi sao? Tất nhiên là không. Nhưng ta cũng không định đi. Ngươi không cần hỏi nhiều, ta tự có dự tính. Sao vậy? Vương gia đây là nghĩ thông rồi, sẵn lòng phái xe ngựa đưa chúng ta ra khỏi thành rồi sao? Ta đã chuẩn bị quà. Đi theo ta. Hôm nay là sinh thần của ngươi, ta đặc biệt chuẩn bị cho ngươi món mì ngươi thích, còn có hoa nguyệt quý mừng sinh thần ngươi. Mỗi lần sinh thần, cha luôn nấu mì trứng cho ta. Mẹ cũng tặng ta hoa nguyệt quý, nhưng họ đã... Tiêu Lăng Phong, ngươi đang cố tình làm nhục ta phải không? Lăng Phong ca ca, chuyện gì vậy? Chẳng lẽ quà ngươi tặng cô ta không thích? Không những không thích, còn hất đổ hết mọi thứ. Nếu Ngưng ca tỷ tỷ hiện tại tâm tình không tốt, vậy vương gia cứ lạnh nhạt tỷ ấy vài ngày. Ngươi ngày nào cũng lảng vảng trước mặt tỷ ấy, tỷ ấy nhìn cũng thấy phiền. Nếu ngươi lạnh nhạt tỷ ấy một thời gian, biết đâu tỷ ấy lại thấy bứt rứt không yên, lại có hứng thú với ngươi. Thật vậy sao? Kẻ được yêu chiều luôn không biết sợ. Cái không có được mới là tốt nhất.
Ta đã nói, đừng làm phiền ta rồi mà. Tỷ tỷ sao vậy? Sao lại nổi giận như vậy? Uyển Khiết, trong phủ này có thể khiến tỷ tức giận đến vậy, e rằng cũng chỉ có Vương gia thôi. Nhắc đến hắn làm gì? Nhắc đến hắn là ta lại bực mình. Tỷ tỷ, quả thật là người Vương gia để ở đầu quả tim. Vương gia ngày nào cũng quấn quýt lấy tỷ tỷ. Tỷ tỷ lại thấy phiền chán. Nhưng tỷ tỷ lại không biết, kỳ thực ta hâm mộ tỷ tỷ biết bao. Muội đang nói gì vậy? Muội vẫn luôn chưa nói với tỷ tỷ. Thật ra muội vẫn luôn có tình cảm với Vương gia. Chỉ là trước đây Vương gia có chính phi là Thải Vân, lại có thêm ngươi. Ta thật sự cảm thấy mình không có cơ hội. Uyển cô nương xuất thân cao quý, lại rất hiểu chuyện, là lựa chọn Vương phi thích hợp nhất. Nay Trịnh Thải Vân đã mất, chỉ cần ngươi bằng lòng, ta có thể giúp ngươi lên ngôi Vương phi. Nhưng đến lúc đó, ngươi phải giúp ta tìm ra kẻ đứng sau sai khiến Trịnh Thải Vân. Ngươi đặc biệt chuẩn bị tiệc rượu để chiêu đãi bổn vương. Chẳng lẽ là ngươi đã tha thứ cho bổn vương rồi sao? Vương gia, ta chuẩn bị những món ăn này là vì chuyện ban ngày muốn xin lỗi ngươi. Là ta quá kích động. Ta chỉ biết ngươi thích những thứ đó, lại không biết những thứ đó sẽ khiến ngươi nhớ đến phụ mẫu. Là bổn vương sơ suất. Vương gia còn nhớ sở thích của ta, ta đã rất cảm động rồi. Nào vương gia, ta kính ngươi một chén, vì sự nóng nảy ban ngày mà xin lỗi ngươi. Bổn vương cũng kính ngươi một chén, vì sự thiếu chu đáo của ta mà tạ lỗi. Khiết Nhi, sao lại là ngươi? Lăng Phong ca ca, đêm qua huynh say rồi. Là Ngưng ca tỷ tỷ, tỷ ấy sai ta đến chăm sóc huynh, nhưng ngươi lại kéo ta. Trịnh Ngưng ca, bổn vương tin tưởng ngươi như vậy, ngươi lại dám tính kế bổn vương. Bổn vương hỏi ngươi, có phải ngươi cố ý chuốc say ta, rồi để Uyển Khiết đến chăm sóc ta không? Uyển muội muội say đắm vương gia, vừa hay vương gia cũng đang thiếu một vị chính phi, ta liền tự ý tác hợp chuyện này. Ngươi đúng là giỏi tính toán. Ngươi cứ muốn đẩy bổn vương vào lòng nữ nhân khác như vậy sao? Luận về tài sắc tính tình, ta đều không bằng Uyển muội muội. Huống hồ vương gia và Uyển muội muội từ nhỏ đã quen biết, thế nào cũng là người thích hợp nhất làm chính phi. Vương gia hà tất cứ chấp niệm với Ngưng ca. Ta nói cho người biết, bổn vương thích ai là chuyện của bổn vương, còn chưa đến lượt ngươi quản. Ngươi làm sao vậy? Truyền Vu Trúc. Ngưng ca. Ta đây là làm sao vậy? Chắc phi chắc là quá mệt mỏi. Không có gì đáng ngại, Tiêu Lăng Phong. Chuyện ta mang thai, ngươi định giấu ta đến bao giờ? Ngươi đều biết rồi sao? Thân thể của ta sao có thể không rõ được? Chắc phi người yếu nhược, vẫn nên an dưỡng cho tốt mới phải, chớ nên kích động. Đi kê cho chắc phi một thang thuốc ăn thai. Dạ. Ngưng ca, ngươi đừng trách ta. Trước đây ta không nói cho ngươi là vì sợ thai chưa ổn định. Giờ con của chúng ta đã được 3 tháng rồi, ta cũng là vì con mà suy nghĩ. Đừng mơ tưởng hão huyền nữa, ta tuyệt đối sẽ không sinh con cho kẻ thù.
Trịnh Ngưng ca, bản vương khuyên ngươi nên an tâm dưỡng thai, đừng có ý đồ gì với đứa bé. Nếu không, đừng trách bản vương vô tình. Tỷ sao vậy? Không sao. Có lẽ là do mang thai. Đúng rồi muội tìm ta có chuyện gì sao? Thật không dám giấu, muội đến để từ biệt tỷ. Dù muội có cố gắng thế nào, trong lòng vương gia cũng không có muội. Nếu đã vậy, hà tất phải ở lại vương phủ? Muội nói gì vậy? Muội tài mạo song toàn, vương gia nhất định sẽ động lòng với muội, nhưng vương gia chỉ một lòng hướng về tỷ. Vậy muội có muốn thử dục tình cố túng không? Muội cứ nói là muội muốn rời đi, vương gia nhất định sẽ giữ muội lại. Cách này có tác dụng không? Dù có tác dụng hay không, muội cứ thử xem sao. Yên tâm, ta sẽ giúp muội. Đa tạ tỷ. Vương, Ngưng ca thế nào rồi? Chắc Phi cùng Tiểu Nhu may y phục cả ngày. Chủ tử, tấm vải này thật đẹp, chúng ta thêu yếm cho tiểu vương gia đi. Sao người biết chắc là tiểu vương gia? Là tiểu quận chúa cũng tốt. Dù là trai hay gái, ta chỉ mong nó bình an là được. Vương gia, thế nào rồi? Người khỏe hơn chút nào chưa? Ta không sao. So với ta, vương gia càng nên quan tâm Uyển muội mới phải. Cô ta làm sao vậy? Cô ta hình như hết hy vọng rồi, định rời khỏi vương phủ. Ta hỏi cô ta đi đâu, cô ta cũng không chịu nói. Vương gia vẫn nên tự mình đi hỏi cô ta đi. Được rồi, vậy bản vương đi xem cô ta thế nào. Khiết Nhi, ta nghe Ngưng ca nói muội muốn đi. Hôm đó Khiết Nhi và Lăng Phong ca đồng sang, đã có động chạm xác thịt. Khiết Nhi không còn mặt mũi nào ở lại bên cạnh Lăng Phong ca nữa. Suy đi nghĩ lại, chỉ có xuất gia là con đường duy nhất. Chuyện này là bản vương không đúng. Mấy ngày nay cứ chần chừ, chưa xử lý việc này. Khiết Nhi, muội xuất thân danh môn, bản vương tự nhiên sẽ không để muội làm thiếp. Ta sẽ tâu lên hoàng thượng, lập muội làm chính phi. Vậy Ngưng ca thì sao? Ngưng ca là người bản vương yêu thương. Sau khi muội về, hy vọng hai người có thể hòa thuận. Muội nhất định sẽ coi Ngưng ca tỷ như tỷ muội ruột thịt. Như vậy bản vương yên tâm rồi. Thần vương phủ, Phụng Thiên Thừa Vận, hoàng đế chiếu viết: Uyển Khiết, xuất thân danh môn, tú ngoại huệ trung, hiền hậu đoan trang, cẩn mẫn nhu thuận. Này xác lập làm thần vương phi. Khâm thử. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Tham kiến vương phi. Giữa tỷ muội chúng ta không cần phải khách sáo như vậy. Về sau cứ gọi ta như trước, là Uyển muội đi. Đây là phần thưởng của hoàng thượng và hoàng hậu ban. Ta lấy cho tỷ một ít, ta không cần những thứ này. Thật ra hôm nay ta đến đây là có việc khác muốn tìm tỷ. Muội cứ nói. Hôm nay ta vô tình nghe được Vu Trúc nói rằng muội của vương gia Mộng Giao quận chúa bệnh tình nguy kịch, cần một người thân có huyết mạch phượng hoàng để đổi mạng cứu người. Ta nghĩ tới nghĩ lui, chỉ có tỷ mới có thể sinh ra đứa trẻ như vậy. Cho nên ta đến đây để nhắc nhở tỷ. Vậy sao? Đa tạ muội nhắc nhở. Tỷ sao vậy? Không sao cả, có lẽ là hơi mệt thôi. Được rồi, vậy muội xin phép cáo lui trước. Tỷ nghỉ ngơi sớm đi.
Cái khăn tay này, Uyển Khiết, không ngờ ngươi lại là người của Đỗ Hoàng hậu. Con, là mẹ có lỗi với con. Chủ tử, Hạ bà đã kiểm tra rồi. Trong thức ăn của người có Tây Hoàng Hoa, còn trong hương an thần người thường dùng thì có xạ hương. Hai thứ này kết hợp lại đều là thuốc giải thai. Ngươi đi bẩm báo với vương gia, cứ nói chắc phi muốn rời khỏi vương phủ. Chủ tử, người làm vậy là có ý gì? Đừng hỏi nhiều, bảo ngươi đi thì cứ đi. Dạ. Tiêu Lăng Phong, Uyển Khiết, lần này ta muốn một mũi tên trúng hai đích. Ngưng ca, ngươi sao vậy? Tiêu Lăng Phong, ta nói cho ngươi biết, đừng hòng lấy mạng đứa con của ta để đổi mạng cho muội muội ngươi. Ngưng ca, ngươi nghe ta giải thích. Ta không muốn nghe ngươi giải thích. Ngươi nghe ta nói, ban đầu ta để ngươi mang thai quả thật có ý này, nhưng bây giờ ta nhất định sẽ nghĩ cách khác để cứu Mộng Giao. Ngươi trước đây đã tự tay lấy mạng cha mẹ ta, bây giờ còn muốn lấy mạng con ta nữa sao? Những lời ngươi nói, ta một chữ cũng không tin. Cho dù đứa trẻ được sinh ra, ta cũng không muốn nó có một người cha như ngươi. Tránh ra, bản vương tuyệt đối sẽ không để ngươi và đứa trẻ rời khỏi bản vương nửa bước. Buông ra. Ngưng ca, Tiêu Lăng Phong, ngươi lại dám muốn tự tay lấy mạng con mình sao? Ngươi không sao chứ? Mau truyền Vu Trúc. Chắc phi thế nào rồi? Chắc phi không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng đứa trẻ không giữ được. Hơn nữa cái gì? Nói mau. Hơn nữa thân thể chắc phi rất yếu. Lần sảy thai này đã gây tổn thương nghiêm trọng đến cơ thể, e là sau này rất khó mang thai lại. Sao lại như vậy? Ngưng ca, ngươi yên tâm, chúng ta sẽ còn có con nữa. Ý ngươi là sao? Tiêu Lăng Phong, là ngươi hại con của chúng ta. Là ngươi. Ta hận ngươi. Ta hận ngươi. Xin lỗi. Xin lỗi. Ta không cố ý. Từ khi ta cứu ngươi, cha mẹ đệ đệ ta đều mất mạng cả rồi. Giờ đến cả con của ta cũng mất. Tất cả đều là do ngươi gây ra. Do ngươi gây ra. Ngươi nói đúng, đều là lỗi của ta. Nếu ngươi không muốn gặp ta, ta đi. Ta đi. Chủ tử, người cố ý chọc giận vương gia, lại cố ý để vương gia đẩy ngã người, đánh rơi con sao? Người làm vậy cũng làm tổn hại đến bản thân mình. Đáng sao? Đứa con này vốn không giữ được nữa rồi. Ta cũng muốn hắn nếm thử nỗi đau mất mát. Đứa con đáng thương của ta, mong kiếp sau con được đầu thai vào một gia đình tốt. Vương gia, hóa ra nội gián trong phủ chính là hắn. Không cần đánh rắn động cỏ. Hắn chính là quân cờ quan trọng nhất của chúng ta. Vậy, Vương phi bên đó
Cô ta tính tình nóng nảy, vẫn là không nên cho biết thì hơn. Đã hiểu. Thân thể khá hơn chút nào chưa? Nói cũng lạ. Chủ tử gần đây uống thuốc tẩm bổ, ăn cũng không ít, nhưng thân thể lại chẳng thấy khá hơn chút nào. Đây là gì vậy? Đây là An Thần Hương người đưa tới. Chủ tử từ khi mới mang thai, thân thể đã không được khỏe. Chỉ khi đốt An Thần Hương người đưa tới, thân thể mới dễ chịu hơn một chút. Bản vương chưa từng sai người đưa An Thần Hương gì cả. Bẩm vương gia, trong thức ăn của Trác Phi có Tây Hoàng Hoa, trong An Thần Hương có xạ hương. Hai thứ này đều là dược liệu gây sảy thai. Cái gì? Những thứ này là ai đưa tới? An Thần Hương này là Uyển muội muội đưa cho ta. Muội ấy nói là do vương gia người ban. Còn về thức ăn, Uyển muội muội tinh thông dược lý, rất nhiều dược thiện cũng là do muội ấy chuẩn bị. Được lắm. Mất Trịnh Thải Vân, lại tới một Uyển Khiết. Bắt cô ta lại cho ta. Dạ. Bản vương hỏi ngươi, ngươi có phải đã động tay động chân vào thức ăn và An Thần Hương của Ngưng ca không? Oan uổng, vương gia, sao ta lại có thể hại Ngưng ca tỷ tỷ chứ? Ngươi không nói phải không? Bản vương sẽ dùng hình phạt đấy. Vương gia tha mạng, thật sự không phải ta. Vương gia bớt giận. Uyển Khiết dù sao cũng là do hoàng thượng hạ chỉ ban cho người làm vương phi, không thể tùy tiện xử trí. Chi bằng đem chuyện này bẩm báo với hoàng hậu nương nương. Người thấy sao? Hoàng hậu. Tống tướng quân, ta đã tìm được kẻ chủ mưu thật sự hại cả nhà ta rồi. Ai? Kẻ chủ mưu chính là hoàng hậu. Tùy tiện nghị luận về hoàng hậu là tội mất mạng. Nếu không có bằng chứng xác thực, ta biết muốn lật đổ hoàng hậu tuyệt đối không phải chuyện dễ. Thiên tử phạm pháp cũng như thứ dân cùng tội. Tống tướng quân, ngài có nguyện ý giúp ta không? Ngưng ca, chuyện này vô cùng hung hiểm và phức tạp. Chỉ cần sơ sẩy một chút là sẽ... Chúng ta vẫn nên bàn bạc kỹ hơn. Tướng quân nói phải. Chuyện này là ta suy nghĩ chưa chu toàn. Nhưng mà ngươi yên tâm, nếu là tội của hoàng hậu nương nương, ta sẽ bẩm báo với thánh thượng để hoàng thượng định đoạt. Tướng quân, giờ đã không còn sớm nữa, ngài cứ về đi. Vậy thì ngươi chớ nên manh động. Ta đi trước đây. Nếu ngươi muốn lật đổ hoàng hậu, bản vương có thể giúp ngươi. Ngươi theo dõi ta, bản vương sợ ngươi gặp nguy hiểm nên mới âm thầm bảo vệ. Vậy ta có phải nên cản tạ sự quan tâm của vương gia không? Trước đây bản vương cũng bị gian nhân che mắt, mới hại người nhà của ngươi. Sự việc đến nước này, bản vương cũng đau lòng khôn xiết. Sự đã rồi, xin lỗi thì có ích gì? Ta chỉ không hiểu tại sao hoàng hậu lại làm như vậy. Bởi vì Lục hoàng tử. Hoàng hậu một lòng muốn Lục hoàng tử trở thành thái tử. Hoàng hậu cảm thấy ngươi là mối đe dọa nên mới ra tay với mẫu phi của ngươi. Nhưng tại sao nhất định phải trừ khử mẫu phi của ngươi, giữ bà ấy lại trong cung làm con tin? Chẳng phải sẽ chắc chắn hơn sao? Điều này ta cũng không rõ. Nhưng ngươi nói đúng, ta nhất định phải vào cung hỏi cho ra lẽ với hoàng hậu. Đây là hôn thư do bản vương tự tay viết. Từ hôm nay trở đi, ngươi chính là vương phi của bản vương. Bản vương tuyệt đối sẽ không cưới ai khác nữa.
Ta chỉ muốn điều tra rõ chân tướng sự việc. Đợi tất cả những chuyện này kết thúc, ta sẽ rời khỏi vương phủ. Ngôi vị vương phi này, vương gia vẫn nên tìm người khác thích hợp hơn. Bản vương đã mấy lần mấy lượt hạ mình cầu xin ngươi, nhưng ngươi vẫn luôn từ chối. Chẳng lẽ ngươi muốn đi tìm Tống tướng quân đó? Ta và Tống tướng quân trong sạch. Ta đã nói với ngươi rồi, ta sẽ không ở cùng kẻ thù. Không có sự giúp đỡ của bản vương, ngươi tuyệt đối không thể lật đổ hoàng hậu. Ngươi tự mình suy nghĩ cho kỹ đi. Hoàng hậu nương nương, đại sự không hay rồi. Chắc phi của thần vương phủ kia kìa, đang hùng hổ kéo đến đây để hỏi tội đấy. Cái gì? Trịnh Ngưng ca bái kiến hoàng hậu nương nương. Trịnh Chắc phi hùng hổ đến tìm bổn cung là vì chuyện gì vậy? Bẩm hoàng hậu nương nương, Ngưng ca đã tra ra được hung thủ của mấy vụ án mạng gần đây, đến xin hoàng hậu nương nương làm chủ cho thần thiếp. Người đâu? Mang lên đây. Oan uổng, hoàng hậu nương nương, người phải làm chủ cho thần thiếp. Người nói Uyển Khiết là hung thủ, có bằng chứng không? Khởi bẩm hoàng hậu nương nương, vương gia vẫn luôn truy tra chân tướng chuyện mẫu phi hắn bị đầu độc. Cuối cùng trời xanh có mắt, vương gia tìm được ngự y Lưu Hoạn. Đúng lúc đang hỏi kẻ hạ độc thực sự, Lưu Hoạn lại bị người ta ám sát giữa đường. Sau đó thứ muội ta Trịnh Thải Vân cũng bị người ta sát hại. Kim độc được dùng và kim độc lấy mạng ngự y Lưu Hoạn là giống hệt nhau. Vậy thì ngươi làm sao có thể chứng minh là Uyển Khiết làm đây? Ngày Trịnh Thải Vân bị hại, hung thủ để lại một chiếc khăn tay tại hiện trường. Chiếc khăn tay này được làm từ thục cẩm, với kỹ thuật thêu Tô Châu. Cả vương phủ trên dưới chỉ có Uyển Khiết dùng loại khăn tay này. Uyển Khiết lấy mạng Lưu Hoạn và Trịnh Thải Vân, hai người biết chuyện bị diệt khẩu, đủ thấy cô ta và chuyện của mẫu phi và muội muội của thần vương không thể thoát khỏi liên quan. Hoàng hậu nương nương, chứng cứ xác thực, còn xin nương nương làm chủ. Uyển Khiết, quả thực có chuyện này. Oan uổng, rõ ràng là Trịnh Ngưng ca, cô ta ghen tị ta làm vương phi trước, đang vu oan giá họa ta. Ta căn bản không quen biết Lưu Hoạn nào cả, cũng không biết võ công, làm sao có thể lấy mạng người được? Nếu ngươi không thừa nhận, vậy ta sẽ bẩm báo thánh thượng. Ta nói cho ngươi biết, Lưu Hoạn còn sống, ta đã dùng huyết phượng hoàng cứu sống hắn. Hiện giờ hắn đang ở một nơi rất bí mật. Đợi diện kiến thánh thượng, mọi chuyện sẽ sáng tỏ. Được rồi, chuyện nhỏ này trước tiên không cần làm ầm ĩ đến hoàng thượng. Vương gia, nhìn xem, mặt trời đã ngả về tây rồi. Chắc phi, không, vương phi đến giờ vẫn chưa về. Có phải gặp nguy hiểm gì rồi không? Bản vương đã nói rồi, không có sự giúp đỡ của bản vương, cô ta không làm được. Đi, theo ta vào cung. Vâng. Trẫm phái ngươi đến thần vương phủ theo dõi bấy lâu nay, có manh mối gì không? Hồi bẩm hoàng thượng, qua quan sát của thần vương Trác phi, cũng chính là Trịnh gia đích nữ Trịnh Ngưng ca, huyết phượng hoàng của cô ta quả thực có thể cứu mạng. Thần cho rằng nuôi một người như vậy trong cung, đối với hoàng thượng mà nói chỉ có trăm lợi mà không một hại. Nếu đã điều tra rõ ràng rồi thì triệu hồi về đi. Vâng. Tâu bẩm hoàng thượng, thần vương cầu kiến. Cho vào. Vâng. Tuyên thần vương. Vi thần Lăng Phong tham kiến hoàng thượng. Đứng dậy đi. Lăng Phong, trẫm nghe nói sự ra đi của mẫu thân ngươi có ẩn tình khác. Chắc phi của ngươi Trịnh Ngưng ca, điều tra được kết quả gì chưa? Vâng. Thần hôm nay đến đây chính là muốn chỉ ra hung thủ với hoàng thượng. Chẳng lẽ hung thủ ở trong cung? Chính xác, hung thủ chính là
Đỗ Hoàng hậu, người thật to gan, dám vu oan hoàng hậu của trẫm. Người thật lớn mật. Nếu hoàng thượng không tin, vi thần có thể đối chất với hoàng hậu. Mồm mép vẫn còn cứng lắm. Chỉ cần ngươi khai ra tung tích của Ngự Y Lưu Hoạn, bản cung có thể tha mạng cho ngươi. Hoàng hậu nương nương, ngươi đúng là tự thú nhận rồi. Là ngươi sai Trịnh Thải Vân hãm hại Trịnh gia. Trịnh gia chúng ta một lòng trung thành với ngươi. Tại sao ngươi lại làm như vậy? Phụ thân ngươi quả thật trung thành, nhưng đối với bản cung mà nói, hắn đã không còn giá trị lợi dụng nữa. Chẳng lẽ trong mắt ngươi, chỉ những kẻ hữu dụng mới đáng sống, còn kẻ vô dụng thì chỉ xứng làm quân cờ bỏ đi sao? Không thì sao? Kẻ ác độc như ngươi cũng xứng làm hoàng hậu sao? Xem ra ngươi vẫn chưa biết thủ đoạn của bản cung. Cảnh Mama, cho cô ta xem. Cái này là thiên trùng đoạn trường tán. Sau khi uống vào, cứ như ngàn vạn con trùng đang cắn xé trong bụng ngươi, khiến người sống không được, ngỏm cũng không xong. Ngươi muốn làm gì? Hoàng hậu nương nương, hoàng hậu nương nương, tha mạng, hoàng hậu nương nương. Nô tỳ chỉ cầu được ngỏm. Vậy thì ban cho cô ta cái ngỏm thống khoái. Dạ. Ngươi thật độc ác. Cô ta là thuộc hạ của ngươi mà. Đó là hình phạt mà cô ta đáng phải chịu. Là cô ta làm việc bất lực. Tiếp theo, đến lượt ngươi. Chuẩn bị xong chưa? Dừng tay. Sao ngươi lại có mặt dây chuyền này? Đây là di vật mẫu thân ta để lại. Không thể nào. Sao ngươi lại? Ngươi có ý gì? Sao Trịnh gia lại nhận nuôi ngươi? Nương nương, trên cánh tay trái của công chúa có một nốt ruồi đỏ. Ngươi, vậy mà lại là con gái của bản cung. Ngươi nói gì? Năm đó khi ta sinh ngươi, Khâm Thiên Giám Vu Trúc nói rằng nếu là công chúa, quốc gia ắt gặp tai ương. Phụ hoàng ngươi khi đó đã hạ chỉ, nếu sinh ra là con gái thì lập tức xử tử. Ngưng ca, ta khi đó là vì muốn bảo vệ ngươi nên mới bỏ rơi ngươi. Không ngờ ngươi lại được Trịnh gia nhặt được. Vì muốn bảo vệ ta, ta thấy ngươi sợ bị liên lụy thì có. Ngươi đã hại Trịnh gia chúng ta bao nhiêu mạng người. Dù ngươi là mẫu thân của ta, ta vẫn hận ngươi. Hận không thể băm vằm ngươi ra. Ngươi tội ác tày trời. Dù ngươi là mẫu thân ta, ta cũng sẽ không tha thứ cho ngươi. Nếu có thể lựa chọn, ai lại muốn làm kẻ ác đâu? Triều đình nào mà chẳng đầy sóng gió tanh máu. Muốn làm người tốt thì phải bỏ mạng trước. Sự việc đúng sai tự có công luận. Hoàng thượng nhất định sẽ xử lý công bằng. Ngươi vẫn chưa hiểu phụ hoàng ngươi là người thế nào. Nếu ngươi là một bậc minh quân thì năm xưa ngươi làm sao bị bỏ rơi? Tiêu Lăng Phong là vị vương gia có công lao hiển hách, mẫu thân hắn bị hại lại chẳng có một ai đoái hoài. Còn cả dưỡng phụ của ngươi, Trịnh Tề Vũ, ông ta là vị thủ phủ quyền cao chức trọng. Vụ án lớn như vậy, phụ hoàng ngươi tại sao lại làm ngơ? Ngươi rốt cuộc có ý gì? Bởi vì phụ hoàng ngươi mới chính là kẻ chủ mưu của tất cả mọi chuyện. 6 năm trước,
Tiêu Lăng Phong đại phá man di, công cao trấn chủ. Phụ hoàng ngươi liền phái sát thủ ám sát Tiêu Lăng Phong. Hắn vốn đã trúng kịch độc, vậy mà lại kỳ tích sống sót. 6 năm trước là ta cứu Tiêu Lăng Phong. Phụ hoàng ngươi vốn có bệnh nan y, quanh năm suốt tháng bệnh tật triền miên. Hắn tra ra được là huyết phượng hoàng của ngươi đã cứu hắn. Hắn cũng muốn dùng huyết phượng hoàng để cứu mình, nhưng lại sợ không cứu được, nên muốn tìm người thử nghiệm. Mẫu phi của thần vương, Thẩm Thị. Đúng vậy. Những năm qua, Thẩm Thị vẫn bị coi như con tin, giam giữ trong cung. Phụ hoàng ngươi liền hạ độc cô ta, rồi bảo ngươi dùng huyết phượng hoàng cứu. Ngươi hạ độc vào huyết phượng hoàng là vì sao? Ngươi không muốn Thẩm Thị được cứu, nên ngươi hạ độc. Phụ hoàng ngươi không mất, thì đệ đệ ngươi không thể kế thừa hoàng vị. Chỉ vì hắn muốn kế thừa hoàng vị mà liên lụy đến tính mạng nhiều người như vậy sao? Phụ hoàng ngươi chẳng phải cũng vì hoàng vị mà ngay cả tình thân máu mủ cũng không màng. Ngươi có biết đại hoàng tử vì sao mất bất đắc kỳ tử? Đứa trẻ này thật sự là hoàng tử của trẫm sao? Đương nhiên là con của hoàng thượng. Trẫm chỉ đùa với ngươi thôi. Hoàng hậu vất vả rồi, nghỉ ngơi sớm đi. Đại hoàng tử lại chính là đứa trẻ năm xưa bị đổi với ta. Vậy nên ngày đại hôn hắn đột nhiên hộc máu là do hoàng thượng hạ độc. Đúng vậy. Phụ hoàng ngươi xưa nay vốn lạnh lùng, mẫu hậu làm nhiều chuyện như thế cũng là bất đắc dĩ. Nói cho cùng cũng đều là vì quyền lực của chính các ngươi mà thôi. Ngưng ca, trời cao có mắt, hôm nay để mẫu hậu tìm được ngươi, mẫu hậu nhất định sẽ bù đắp những năm qua đã nợ ngươi. Đủ rồi. Ngươi nói gì ta cũng sẽ không tha thứ cho ngươi. Hoàng hậu, thật to gan. Không ngờ ngươi mới là hung thủ của tất cả mọi chuyện. Ta đã nói sao ngươi dám một mình đến đây, thì ra là cố ý. Ngươi vẫn luôn câu giờ. Sai chính là sai, ngươi vẫn nên nhận tội đi. Câm miệng. Ta xem thử kẻ nào dám lại đây. Các ngươi dám tới đây, ta liền lấy mạng cô ta. Mau thả cô ta ra cho bổn vương, nếu không bổn vương nhất định khiến ngươi hối hận. Thần vương, xem ra ngươi vẫn rất quan tâm vị chắc phi này mà. Nhưng mà cô ta lại hận ngươi thấu xương, thì đã sao? Bổn vương hôm nay nhất định phải giúp cô ta. Hoàng hậu, đừng kích động, đừng làm tổn thương phượng hoàng huyết mạch của trẫm. Tuyệt đối không thể để phụ hoàng ngươi biết thân phận thật sự của ngươi, nếu không ngươi chỉ có một con đường mất mạng. Hoàng thượng, thần thiếp chỉ muốn thay người trừ bỏ mối lo trong lòng này. Tiêu Lăng Phong công cao trấn chủ, thà nhìn hắn thế lực bành trướng, chi bằng nhổ tận gốc đi. Hoàng thượng, thần thiếp không có sai, đến nước này ngươi còn chối cãi. Hoàng thượng, thiên tử phạm pháp cũng xử như thứ dân. Bà ta tuy là hoàng hậu cũng nên xử theo luật pháp. Đi gọi cấm vệ quân. Dạ. Ngươi làm gì vậy? Hoàng thượng đừng nóng vội, trong phòng này có người ngoài đâu, cần gì kinh động cấm vệ quân. Hoàng hậu nương nương, ta khuyên người mau thả vương phi của bổn vương ra. Dù sao trò hay mới chỉ bắt đầu thôi. Dẫn vào. Hoàng thượng tha mạng. Chúng mỗi ngày đều tra tấn thần, thần thật sự không chịu nổi nữa. Hoàng thượng tha mạng. Tống tướng quân, đây là thư chủ tử nhà tôi gửi cho ngài. Ngưng ca, vì báo thù ngươi lại không màng sinh tử của mình. Ngươi thật hồ đồ. Hân Dung,
Dạ, đêm nay trong cung có binh biến, người lập tức dẫn huynh đệ đến cửa thành chặn Ngự Lâm quân lại. Hoàng thượng còn nhớ người này không? Cựu phó tướng cấm vệ quân Tào Vũ. Tiêu Lăng Phong, ngươi muốn làm gì? Đương nhiên là muốn đòi lại công đạo cho hoàng thượng và hoàng hậu. Tiêu Lăng Phong, chắc phi của ngươi còn trong tay bổn cung đấy. Ta khuyên ngươi hãy nhìn rõ tình thế hiện tại, đi gọi cấm vệ quân. Hôm nay nếu không có bổn vương cho phép, ai cũng đừng hòng ra khỏi cửa này. Tiêu Lăng Phong, người điên rồi. Đây là tội mưu phản. Ta 12 tuổi ra trận, 16 tuổi bình định Man Di, giúp hoàng thượng trấn giữ biên cương, vào sinh ra tử, đến cuối cùng lại bị hoàng thượng phái thích khách ám sát. Còn mẫu phi của ta cũng bị hoàng thượng giam cầm trong cung, đến cuối cùng bị hoàng hậu hạ độc. Trịnh Ngưng ca, ngươi hãy nhìn cho kỹ, tên hôn quân này có đáng để ngươi hầu hạ không? Ngươi kỳ thực sớm đã lên kế hoạch bức cung. Đúng vậy, Vu Trúc cũng là do hắn phái tới. Kẻ như hắn trị quốc vô năng, chỉ giỏi đùa bỡn lòng người, dựa vào thủ đoạn hèn hạ để lên ngôi vị hôn quân, có xứng đáng làm hoàng đế của Tần quốc chúng ta không? Hôm nay bổn vương sẽ phế chốt hắn. Ngươi, Tiêu Lăng Phong, ngươi đừng quá kiêu ngạo. Mạng của chắc phi ngươi còn nằm trong tay ta đấy. Hoàng hậu nương nương, ta khuyên ngươi mau thả Ngưng ca ra. Nếu không lục hoàng tử, ta sẽ lập tức tìm thấy hắn. Tiêu Lăng Phong, người dám, xem ta có dám hay không. Vương gia, Tống tướng quân đã dẫn người chặn đường cấm vệ quân. Hoàng cung đã bị thân vệ của chúng ta công hãm. Tốt lắm. Tống tướng quân, Tiêu Lăng Phong, không ngờ Tống tướng quân cũng bị người phản bội. Ngươi, tên nghịch tặc lang tâm cẩu phế. Hoàng hậu nương nương, ta biết ngươi không quan tâm đến tính mạng của hoàng thượng, nhưng lục hoàng tử vẫn còn ở trong hoàng thành này. Người của bổn vương không bao lâu nữa sẽ tìm thấy hắn. Nếu Ngưng ca có mệnh hệ gì, đến lúc đó thứ tới đây chính là thi thể của hắn. Cả đời này mẫu hậu nợ con, chỉ có thể kiếp sau trả lại cho con. Nhưng Tế Nhi là người thân duy nhất của con trên đời này. Dù thế nào cũng phải bảo vệ hắn chu toàn. Được. Tiêu Lăng Phong, bổn cung muốn ngươi thề, ngươi tuyệt đối không được làm hại lục hoàng tử. Chỉ cần ngươi đáp ứng bổn cung, ta sẽ thả cô ta. Được, ta đáp ứng ngươi. Ngưng ca, ngươi không sao chứ? Bổn cung tranh đấu cả đời, đến cuối cùng lại là cảnh trong gương, hoa trong nước, một mảnh trống không. Tiêu Lăng Phong, ngươi muốn làm gì? Hoàng thượng, mau hạ chỉ ban ngỏm cho Đỗ hoàng hậu, đồng thời thoái vị nhường hiền, nhường ngôi cho ta. Thánh chỉ ta đã soạn sẵn rồi, chỉ cần hoàng thượng đóng ấn tỷ là được. Tiêu Lăng Phong, ngươi tên loạn thần tặc tử này, muốn trẫm thoái vị, ngươi đừng hòng. Hoàng thượng, ta chỉ muốn giữ lại cho người chút thể diện, ngày sau còn lưu lại giai thoại. Đừng rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Ai dám lấy mạng trẫm? Một lát nữa đưa Thái thượng hoàng xuống, chăm sóc cho tốt. Còn về Đỗ hoàng hậu,
lụa trắng, dao găm, thuốc độc. Để bà ta tự chọn một thứ. Dạ. Tên tặc tử nhà ngươi sẽ ngỏm không tử tế. Ta không chỉ không ngỏm, mà còn sống lâu hơn các ngươi, ngồi trên Giang Sơn muôn đời. Thái Thượng Hoàng, mời. Nô tài ngỏm hết rồi sao? Tại sao lại để ngươi tới đây? Hoàng thượng phái ta đến. Hoàng thượng nói để ngươi tự chọn một cách ra đi cho phải phép. Lên đường. Hoàng thượng, ý ngươi là Tiêu Lăng Phong? Hắn đã lên ngôi hoàng đế rồi sao? Tiên hoàng vừa ban chiếu thư tuyên bố thoái vị, nhường ngôi cho tân đế. Bản cung cùng tiên hoàng tranh đấu bấy lâu, mưu tính trăm phương ngàn kế, cuối cùng lại thành ra tạo phúc cho hắn. Chỉ đáng thương cho Tề Nhi của ta. Ngưng ca, con có thể gọi ta một tiếng mẫu hậu được không? Kiếp này là mẫu hậu có lỗi với con. Mẫu hậu. Người cứ yên tâm, con nhất định sẽ bảo vệ đệ đệ. An táng Thái hậu chu đáo. Dạ. Hoàng thượng, Thái Thượng Hoàng vốn đã bệnh nặng, giờ lại thêm cơn thịnh nộ này, e rằng không qua khỏi đêm nay. Sinh lão bệnh tử là lẽ thường tình. Nếu Thái Thượng Hoàng băng hà, trẫm nhất định sẽ hậu táng. Tiêu Lăng Phong, ngươi đã trả được thù. Trên đời này không còn ai dám cãi lời ngươi nữa. Ngươi có phải đã quên trẫm vẫn chưa tìm được Lục hoàng tử? Trẫm bây giờ chỉ còn một mối đe dọa lớn nhất. Kẻ thù của ngươi đều đã ngỏm cả rồi. Lục hoàng tử chỉ là một thiếu niên ngây dại, hà cớ gì ngươi phải đuổi cùng lấy mạng tận? Đàn bà thì hay có lòng trắc ẩn, kẻ làm vua phải tàn nhẫn. Trẫm muốn giữ vững Giang Sơn thì phải quét sạch mọi chướng ngại vật. Tiêu Lăng Phong, ta đã cho Tống tướng quân âm thầm giúp ngươi, chỉ vì tiên hoàng tham lam tàn bạo, hãm hại trung lương. Nếu ngươi vì loại bỏ kẻ khác chính kiến mà tàn sát kẻ vô tội, vậy ngươi và tên hôn quân đó có gì khác nhau? Tàn sát kẻ vô tội. Mẫu phi của trẫm, muội muội của trẫm chẳng lẽ không vô tội sao? Nếu trẫm tha cho Lục hoàng tử, ngày sau hắn nhất định sẽ tìm cách trả thù. Oan oan tương báo đến bao giờ mới dứt? Tiên hoàng tàn bạo, lấy mạng bừa bãi mới dẫn đến kết cục thảm bại. Ngươi không sợ dẫm lên vết xe đổ sao? Hôm nay ngươi hãy vào cung, chuẩn bị làm hoàng hậu của trẫm đi. Công chúa điện hạ, đây là nơi Lục hoàng tử ẩn thân. Người nhất định phải chăm sóc Lục hoàng tử thật tốt. Được, ta hứa với ngươi. Ngưng ca là ta đây. Tống tướng quân. Ngưng ca, ta đưa ngươi đi. Tống tướng quân, chúng ta phải tìm Lục hoàng tử trước. Lục hoàng tử là người duy nhất có khả năng tranh giành ngôi vị với Tiêu Lăng Phong. Ta muốn tìm được hắn trước, đưa hắn rời khỏi nơi thị phi này. Giang Sơn đổi chủ mà vẫn cứ như vậy. Tống tướng quân, đây là nơi Lục hoàng tử ẩn náu.
Lục hoàng tử ẩn thân ở nhà cũ Đỗ gia, nơi này cách hoàng cung rất xa. Hân Dung, ngươi hãy đi tìm Lục hoàng tử rồi hộ tống hắn chạy trốn. Vâng. Ngưng ca, ta sẽ hộ tống hắn rời khỏi đây. Đa tạ Tống tướng quân. Nếu thật lòng muốn cảm tạ ta thì đừng gọi ta là Tống tướng quân nữa, hãy gọi ta là Tống đại ca. Tống đại ca. Tống tướng quân, can đảm nửa đêm nửa hôm đưa hoàng hậu của trẫm ra khỏi thành, ngươi có ý đồ gì? Tống đại ca, sao có thể chứ? Trẫm sớm biết ngươi có ý đồ mưu phản, đã sớm mua chuộc hạ nhân của ngươi, bỏ độc vào thức ăn của ngươi, lấy mạng ngươi dễ như trở bàn tay. Kẻ tiểu nhân bị ổi. Tống đại ca, Tống đại ca, ta sẽ cứu huynh. Đừng lo cho ta, mau đi đi. Đi mau. Ngươi dám dùng huyết phượng hoàng để cứu hắn, chẳng lẽ ngươi đã yêu hắn rồi sao? Tiêu Lăng Phong, ta đã nói rồi, ta sẽ không làm hoàng hậu của ngươi. Nếu đã vậy, trẫm sẽ lấy mạng hắn ngay trước mặt ngươi. Ra tay. Tống đại ca, Ngưng ca, kiếp sau ta mong được gặp ngươi sớm hơn. Tống đại ca, huynh tỉnh lại đi. Tống đại ca, ta hứa với huynh. Xin lỗi, là ta hại huynh rồi. Ngươi hứa với hắn điều gì? Ta hứa với hắn điều gì? Liên quan gì đến ngươi? Tiêu Lăng Phong, hắn giúp ngươi lên ngôi hoàng đế, tại sao ngươi lại lấy mạng hắn? Chỉ vì hắn muốn cướp ngươi khỏi ta. Trịnh Ngưng ca, ngươi là của ta, không ai có thể cướp đi. Ngươi đã lấy mạng cha mẹ ta, đệ đệ ta, con của ta, giờ ngươi lại lấy mạng Tống đại ca. Ngươi rốt cuộc muốn giày vò ta đến mức nào mới vừa lòng? Trẫm bây giờ đã là hoàng đế, cả Giang Sơn này đều là của trẫm. Ngươi muốn gì trẫm cũng có thể cho ngươi, chỉ cần ngươi đừng rời xa trẫm. Vứt hắn ra bãi tha ma. Tống đại ca, Tống đại ca, Tống đại ca. Đã nói là ta không ăn. Chủ tử, người đã 1 tháng không ăn gì rồi, cứ tiếp tục thế này thì thân thể sao chịu nổi. Đói ngỏm càng tốt, còn hơn là ở cùng với tên súc sinh Tiêu Lăng Phong. Hoàng hậu nương nương, tiểu nhân mang điểm tâm đến cho người. Đã nói là ta không ăn, mang đi. Nương nương thật sự không ăn sao? Đây là Lục điện hạ sai người mang đến. Hân Dung, Lục hoàng tử thế nào rồi? Thuộc hạ đã hộ tống Lục hoàng tử chạy đến nhà ngoại tổ phụ là Đỗ lão tư mã. Thế lực nhà mẹ đẻ của Đỗ hoàng hậu không nhỏ, Đỗ lão tư mã đã đồng ý xuất binh giúp hắn. 3 ngày nữa, Lục hoàng tử sẽ dẫn binh tấn công vào hoàng thành. Lúc đó, cựu bộ tướng của tướng quân nhà ta sẽ hợp sức với họ từ trong ra ngoài. Phò tá chính nghĩa. Tốt. Vậy thì tốt. Chỉ là tướng quân nhà ngươi, ta đã nghe nói rồi. Nương nương yên tâm, 3 ngày nữa ta nhất định sẽ báo thù cho tướng quân nhà ta. Có gì ta có thể giúp được không? Chúng ta định giờ dậu 3 ngày nữa sẽ hành động. Đến lúc đó, mong nương nương giữ chân Tiêu Lăng Phong, đừng để hắn phát giác. Được. Tiêu Lăng Phong, ngươi tàn bạo bất nhân, phản bạn lừa người. Nay là lúc để ngươi nợ máu trả bằng máu. Ngưng ca, ngươi đây là... Hoàng thượng, ta đã nghĩ thông rồi. Ân oán ngày xưa, hãy để nó qua đi. Chỉ cần sau này ngươi thi hành nhân chính, là một vị hoàng đế anh minh, để bá tánh tẩm quốc an cư lạc nghiệp, ta sẽ làm tốt hoàng hậu của ngươi. Trẫm biết, trẫm có nhiều điều có lỗi với ngươi. Mắt thấy ngươi cũng chưa chắc thật sự tha thứ cho trẫm, nhưng về sau trẫm sẽ gấp trăm ngàn lần đối tốt với ngươi, để ngươi làm nữ nhân
tôn quý nhất, hạnh phúc nhất tầm quốc này. Hoàng thượng không cần nói nhiều nữa. Tâm ý của người với ta, Ngưng ca hiểu. Người thật sự hiểu. Người đối với trẫm. Hoàng thượng, chén rượu này ta kính người. Tiếng gì vậy? Trẫm đi xem. Đây là chuyện gì? Hoàng thượng không biết sao? Trong rượu vừa cho người uống có pha mềm gân tán. Ước chừng lúc này nhân mã của Lục hoàng tử đã sắp chiếm toàn bộ hoàng cung rồi. Tại sao ngươi lại làm như vậy? Bởi vì ta là con gái ruột của Đỗ hoàng hậu và tiên đế. Lục hoàng tử là đệ đệ ruột của ta. Ta có lý do gì không giúp hắn mà lại giúp ngươi? Chúng ta là phu thê. Trẫm luôn chân thành với ngươi. Phu thê, ngươi đã lấy mạng dưỡng phụ mẫu của ta, đệ đệ ta và Tống tướng quân, còn bức tử mẫu thân ruột của ta. Ngươi nhiều lần xâm phạm và ngược đãi ta. Ta và ngươi có mối thù không đội trời chung. Trịnh Ngưng ca, thì ra ngươi vẫn luôn hận trẫm. Ngươi chưa từng quên báo thù. Phải, ta chưa từng có một ngày nào quên báo thù. Ta nói cho ngươi biết, trước đây ta đối tốt với ngươi, cứu mạng ngươi, chính là để cho ngươi yêu ta. Sau đó rồi tìm cơ hội báo thù ngươi. Ta cũng muốn cho ngươi nếm trải nỗi đau bị chí thân phản bội. Không, thì ra ngươi vẫn luôn lừa gạt trẫm. Ngươi có biết ta sảy thai như thế nào không? Không phải ngươi đẩy, là tự ta ngã. Ta chính là muốn cho ngươi biết, cho ngươi tưởng là ngươi tự tay lấy mạng con của ngươi. Câu hỏi cuối cùng của ta, ngươi đã từng yêu ta chưa? Nhân phi mộc thạch gia hữu tình. Trong những lúc ta và ngươi ân ái, ta đương nhiên cũng có khoảnh khắc động lòng. Nhưng chỉ cần nghĩ đến phụ mẫu và đệ đệ ta, khuôn mặt ngỏm không nhắm mắt, ta liền cảm thấy chút tình ý của ta với ngươi chỉ khiến ta cảm thấy buồn nôn và xấu hổ. Nói đến đây rồi, không còn gì để nói nữa. Lấy mạng ta đi. Tiêu Lăng Phong, ta sẽ không để ngươi ngỏm dễ dàng như vậy. Ta muốn ngươi sống thật tốt, sau đó chịu hết mọi giày vò. Bái kiến hoàng thượng. Miễn lễ. Hoàng tỷ, những năm qua tỷ đã chịu quá nhiều khổ cực. Mẫu hậu và ta đều có lỗi với tỷ rất nhiều. Nếu có thể, trẫm mong tỷ ở lại, để trẫm có thể bù đắp cho tỷ. Đa tạ hoàng thượng hậu ái. Nhưng trải qua những chuyện này, ta đã sớm chán ghét chốn cung đình, đầy dẫy những mưu mô xảo quyệt và lòng người bạc bẽo. Trải qua những đau khổ tột cùng của nhân gian, ta đã mệt mỏi rồi. Ta chỉ muốn rời xa mọi tranh đấu, sống nốt quãng đời còn lại. Được rồi, vậy sau khi tỷ an cư lạc nghiệp, ít nhất hãy cho người báo tin cho trẫm, để trẫm biết tỷ đang ở đâu. Được. Quận chúa Tiêu Mộng Giao nhờ hạ bà dùng huyết phượng hoàng làm thuốc đã bình phục. Nàng ấy không làm điều ác, mong hoàng thượng hãy đối xử tốt với cô ta. Đó là điều đương nhiên. Trên đời này làm gì có chuyện huynh nợ muội trả. Cô ta sau này vẫn là quận chúa, mọi đãi ngộ vẫn như cũ. Vậy thì tốt. Nhưng mà hoàng tỷ, tại sao tỷ nhất định phải tha mạng cho Tiêu Lăng Phong? Nếu tỷ hối hận, trẫm có thể bắt hắn lại, lấy mạng hắn thay tỷ. Oan oan tương báo đến bao giờ mới dứt? Ta chỉ mong thù hận chấm dứt tại đây. Ta đã phế võ công của Tiêu Lăng Phong, đẩy hắn ra biên ải,
Đó đã là hình phạt lớn nhất đối với hắn rồi. Ta hiểu rồi Hoàng tỷ. Nếu thật sự lấy mạng hắn, ta cũng chẳng khác gì hắn. Xin tỷ yên tâm, ta sẽ là một minh quân. Hoàng thượng, ta đi đây. Người bảo trọng. Vương gia, ngài bị trục xuất khỏi Tầm Quốc rồi. Nếu trở về Đô Thành, ngài sẽ mất mạng. Không, ta phải đi tìm Ngưng ca. Ta phải nói với cô ta. Ta biết lỗi rồi. Vương gia. Ngưng ca. Ngưng ca.